Hãy tưởng tượng bạn đang bước vào một thế giới được vẽ bằng hàng ngàn sắc thái xanh, không khí đặc quánh, nắng mùi đất ẩm và những loài hoa lạ. Ánh nắng mặt trời khó khăn lắm mới xuyên qua được tán lá dày đặc, tạo nên một vầng sáng huyền ảo trên nền rừng. Mỗi chiếc lá dường như chứa đựng một bí mật, mỗi bóng tối đều ẩn chứa sự sống. Đây chính là rừng nhiệt đới, một nơi đầy bí ẩn và vẻ đẹp đến nghẹt thở. Sự tĩnh lặng nơi đây vẫn sống động, tràn ngập bản giao hưởng của những sinh vật vô hình. Một tiếng sột soạt bất ngờ trong bụi cây khiến tim bạn đập nhanh hơn. Đó là một con vật nhỏ hay một thứ gì đó lớn hơn đang theo dõi từ trong bóng tối. Một tiếng kêu thế thé vọng xuống từ phía trên, một tiếng vỗ về trầm thấp vang lên, dàn đồng ca của côn trùng, nhịp đập sống động của khu rừng. Những cây cổ thụ khổng lồ vươn cao ngút trời, thân cây to bằng cả chiếc ô tô, tạo thành một mái nhà xanh rậm rạp. Những cây dây leo quấn quanh những người khổng lồ cổ xưa này, tranh giành ánh nắng mặt trời. Bạn cảm thấy mình thật nhỏ bé trong mê cung rộng lớn này, một vị khách trong một vương quốc cổ xưa hơn cả loài người. Rừng nhiệt đới là một thực thể sống, thở, một lời mời không ngừng để khám phá và chiêm ngưỡng. Rừng nhiệt đới không chỉ đẹp mà còn thiết yếu cho sức khỏe hành tinh của chúng ta. Thường được gọi là lá phổi của trái đất, những khu rừng này hấp thu một lượng lớn khí carbon dioxide, đối lại chúng giải phóng oxy mà tất cả chúng ta cần để tồn tại. Nếu không có rừng nhiệt đới, không khí của chúng ta sẽ khó thở hơn. Chúng hoạt động như một bộ lọc không khí tự nhiên khổng lồ, cân bằng lại ô nhiễm từ hoạt động của con người. Lượng thực vật khổng lồ giúp điều hòa khí hậu và các hình thái thời tiết của trái đất vượt xa biên giới của chúng. Sức khỏe của rừng nhiệt đới gắn liền trực tiếp với sự ổn định khí hậu toàn cầu. Những hệ sinh thái này là nơi sinh sống của hơn một nửa tổng số loài thực vật và động vật, mặc dù chỉ chiếm một phần nhỏ bề mặt trái đất. Mỗi loài đóng một vai trò trong mạng lưới sự sống phức tạp. Mất rừng nhiệt đới đồng nghĩa với việc mất đi hàng triệu loài, nhiều loài chưa được khám phá. Rừng nhiệt đới cũng thúc đẩy trụ trình nước, giữ lại lượng mưa và giải phóng hơi nước thông qua quá trình thoát hơi nước. Quá trình này tạo ra mây và mưa, ngay cả ở những vùng xa xôi. Rừng hoạt động như những miếng bọt biển, hấp thụ và từ từ giải phóng nước để ngăn chặn lũ lụt và hạn hán. Chúng là một phần quan trọng của hệ thống nước toàn cầu, đảm bảo nước ngọt cho các hệ sinh thái và con người. Bảo vệ chúng là bảo vệ sự sống của hành tinh chúng ta. Rừng nhiệt đới là sân khấu cho một số loài động vật kỳ lạ và tuyệt vời nhất thế giới. Trên cao trong tán cây, những đàn vết đuôi dài và vết rực rỡ sắc màu và làm không khí tràn ngập tiếng kêu của chúng. Những loài chim này bẻ hạt và trái cây, phân tán hạt giống và tô điểm cho ngọn cây bằng màu sắc. Những chú khỉ đủ mình từ dây leo này sang dây leo khác, sự nhanh nhẹn và tiếng kêu xã giao của chúng là một màn trình diễn bậc thầy. Chúng ăn trái cây và côn trùng, giúp rừng tái sinh. Trên nền rừng, chú ếch phi tiêu độc nhỏ bé cảnh báo kẻ săn mồi bằng màu sắc rực rỡ và độc tố mạnh mẽ của mình. Chiến lược sinh tồn của nó cho phép nó săn côn trùng một cách an toàn. Thế giới côn trùng ở đây thật đáng kinh ngạc. Bướm morpho xanh lấp lánh, bò cánh cũng là những người khổng lồ bọc thép và bổ quẻ biến mất vào nền. Những đồi kiến cất lá hành quân, mỗi con mang một mảnh lá để trong thức ăn cho mình. Mọi sinh vật, từ con kiến nhỏ nhất đến con khỉ lớn nhất, đều đóng một vai trò quan trọng trong hệ sinh thái. Sự đa dạng của rừng nhiệt đới là một bản giao hưởng sống động, mỗi loài là một nốt nhạc độc đáo. Sự hài hòa này giúp rừng phát triển mạnh mẽ, càng nhìn, bạn càng tìm thấy nhiều điều kỳ diệu. Rừng nhiệt đới sống động với những bất ngờ. Đời sống thực vật của rừng nhiệt đới cũng ngoạn mục như động vật của nó. Những cây cao chót vót tạo thành một mái nhà xanh dày đặc, một số cây cao hơn 60 mét. Thân cây của chúng là những hệ sinh thái, là nơi sinh sống của vô số thực vật và động vật. Bên dưới, những cây nhỏ hơn và cây cỏ cạnh tranh ánh nắng mặt trời lồm đốm, tạo ra một thế giới đa tầng. Những loài thực vật biểu sinh như phong lan và dụ dai bám vào cành cây, hoa và lá chứa đầy nước của chúng hỗ trợ các hệ sinh thái thu nhỏ. Dây leo hay lianas leo lên trời, tạo thành mạng lưới chằng chịt kết nối khu rừng và cung cấp lối đi cho động vật. Một số cây lianas dài hàng trăm mét, dày như bắp đùi. Trong tầng dưới mờ ảo, thực vật có lá lớn để thu nhận ánh sáng yếu ớt. Cây nắp ấm ăn thịt du côn trùng vào bẫy hình cốc của chúng để lấy chất dinh dưỡng. Từ những cây cao nhất đến những cây dương xì nhỏ nhặt, mọi thực vật đều là một kỳ quan của sự thích nghi. Đời sống thực vật của rừng nhiệt đới là một minh chứng cho sự sáng tạo của tự nhiên. Mỗi tảng hỗ trợ một thế giới riêng của nó. Nên rừng nhiệt đới là một thế giới của bóng tối và sự phân hủy, nhưng lại tràn ngập sự sống. Chỉ một tia nắng nhỏ bé mới đến được đây, và mặt đất được phủ đầy lá rừng và chất hữu cơ. Các sinh vật phân hủy, nằm, vi khuẩn, mới, giun đất. Phân hủy vật chất này nhanh chóng trong không khí ấm áp, ẩm ướt. Chất dinh dưỡng được khóa trong thực vật sống và lớp phân hủy, chứ không phải trong đất. Các sinh vật phân hủy giải phóng chất dinh dưỡng trở lại đất, ngay lập tức được rễ nông hấp thụ.
Hệ thống vòng kín này đảm bảo không có gì bị lãng phí. Các loài động vật có vú lớn như báo đốm và báo hoa mai sử dụng bóng tối để ẩn nấp. Bộ lông của chúng là lớp ngụy trang hoàn hảo. Heo vòi tìm kiếm trái cây rừng, trong khi nhiều loài sống trên mặt đất hoạt động về đêm để tránh kẻ săn mồi và cái nóng. Nền rừng sống động với các loài bò sát và lượng cư, chăn anaconda, chăn boa, thần lan và vô số ếch. Điều kiện ẩm ướt biến nơi đây thành thiên đường cho các loài lượng cư, tiếng kêu của chúng tràn ngập không khí. Lớp bị bỏ qua này rất quan trọng, cung cấp năng lượng cho toàn bộ hệ sinh thái phía trên. Nền rừng là phòng động cơ của rừng nhiệt đới. Sự sống và cái chết liên tục luân chuyển ở đây. Mỗi inch đều sống động với mục đích. Không có thực vật hay động vật nào trong rừng nhiệt đới sống đơn độc. Mỗi sinh vật đều là một phần của một mạng lưới phức tạp, nơi sự sống còn phụ thuộc vào những loài khác. Thu phân là một ví dụ điển hình. Nhiều loài thực vật phụ thuộc vào các loài động vật cụ thể, và ngược lại. Cây sung và ống sung không thể tách rời, mọi loài sung có một loài ống riêng, thu phần cho sung trong khi để trứng bên trong. Nếu không có ống, sung không thể sinh sản, nếu không có sung, ống không có nơi để trứng. Sung sau đó nuôi hàng trăm loài động vật khác, liên kết toàn bộ hệ sinh thái. Con lười ba ngón mảng tạo trong bộ lông của nó, giúp nó ngụy trang và cung cấp nơi ở cho các sinh vật nhỏ bé khác. Mối quan hệ săn mồi con mới, như báo đốm kiểm soát quần thể động vật ăn cỏ, giữ cho khu rừng cân bằng. Ngay cả những sinh vật nhỏ nhặt cũng quan trọng, kiến cất lá làm thoáng khí đất, bổ hung bón phân và làm sạch mặt đất. Mỗi liên kết đều quan trọng, phá vỡ một liên kết và mạng lưới sẽ suy yếu. Khả năng phục hồi của rừng nhiệt đới đến từ những mối liên hệ này. Mỗi mối quan hệ là một câu chuyện về sự sống còn và hợp tác. Mạng lưới sự sống ở đây phức tạp và đẹp đẽ. Mọi loài lớn hay nhỏ đều đóng một vai trò. Rừng nhiệt đới phát triển nhờ sự phụ thuộc lẫn nhau. Khí hậu của rừng nhiệt đới được định nghĩa bởi cái nóng và những cơn mưa không ngừng. Gần Xích Đào, những khu rừng này tắm mình trong ánh nắng mặt trời trực tiếp quanh năm, giữ cho nhiệt độ ấm áp và ổn định. Không có mùa thực sự, chỉ có những thời kỳ ẩm ướt và khô hơn, nhưng mưa thường xuyên ngay cả trong mùa khô. Hàng ngày, sức nóng của mặt trời làm bay hơi nước, tạo thành những đám mây vỡ ra thành những trận mưa rào buổi chiều. Lượng mưa hàng năm thường vượt quá 2.500 mm, duy trì sự sống thực vật và động vật dày đặc. Độ ấm cực cao, thường gần 100%, với sương mù lơ lửng giữa các cây. Độ ẩm này rất quan trọng đối với thực vật và động vật có da mỏng, ngăn chúng bị khô. Tán cây dày đặc tạo ra một môi trường ánh sáng độc đáo, sáng ở trên cùng, mờ và tối ở bên dưới. Tầng dưới và nền rừng sống trong ánh sáng chảng vàng vĩnh viễn. Thực vật và động vật ở đây thích nghi với ánh sáng yếu và độ ấm cao. Các lớp thang đứng tạo ra vô số vị khí hậu, mỗi lớp hỗ trợ các loài khác nhau. Khí hậu của rừng nhiệt đới định hình sự đa dạng đáng kinh ngạc của nó. Mỗi giọt mưa đều tiếp thêm năng lượng cho thế giới sống này. Dù đã được nghiên cứu hàng thế kỷ, rừng nhiệt đới vẫn còn rất nhiều bí ẩn. Những khu vực rộng lớn, chưa được chạm tới ẩn chứa vô số loài chưa được khám phá. Mỗi năm các nhà khoa học tìm thấy những loài thực vật, động vật và côn trùng mới ở những vùng xa xôi. Thực vật rừng nhiệt đới chứa đựng tiềm năng chưa được khai thác cho y học. Nhiều loại thuốc hiện đại đến từ những khu rừng này và hàng ngàn loại khác đang chờ được khám phá. Khu rừng cũng che giấu những nền văn minh đã mất, với những thành phố cổ đại ẩn mình dưới tán cây, giờ đây mới được công nghệ hiện đại tiết lộ. Rừng nhiệt đới là một phòng thí nghiệm sống, đầy những câu đố sinh thái. Làm thế nào mà nhiều loài như vậy lại có thể cùng tồn tại? Làm thế nào thực vật giao tiếp? Làm thế nào mà hệ sinh thái lại hoạt động hiệu quả đến vậy? Mỗi khám phá dẫn đến nhiều câu hỏi hơn. Bí mật lớn nhất của rừng nhiệt đới là chúng ta vẫn còn rất nhiều điều phải học. Rừng nhiệt đới, khô chứa sự sống và bí ẩn, đang gặp nguy hiểm nghiêm trọng. Mỗi phút, những khu vực rộng lớn bị phá hủy để lấy gỗ, phục vụ nông nghiệp và phát triển. Nạn phá rừng này giải phóng carbon đã lưu trữ, đẩy nhanh biến đổi khí hậu và đẩy các loài đen bờ vực tuyệt chủng. Chúng ta đang mất đi lá phổi của hành tinh và một thư viện thuộc tiềm năng. Cuộc chiến để cứu rừng nhiệt đới là cuộc chiến vì tương lai của chúng ta. Các chính phủ phải thực thi các biện pháp bảo vệ mạnh mẽ và chống lại nạn khai thác gỗ bất hợp pháp. Các công ty phải cam kết thực hành bền vững. Các cá nhân có thể tạo ra sự khác biệt bằng cách hỗ trợ các sản phẩm có trách nhiệm và các nỗ lực bảo tồn. Chúng ta không được để những tiếng thì thầm của rừng nhiệt đới im lặng. Chúng ta có trách nhiệm chung để bảo vệ những kho báu này cho các thế hệ tương lai. Hãy đảm bảo trái tim xanh của hành tinh chúng ta tiếp tục đập, và những bí ẩn của nó vẫn còn đó để các nhà thám hiểm khám phá. Số phận của rừng nhiệt đới nằm trong tay chúng ta. Hãy chọn bảo vệ và trân trọng thế giới không thể thay thế này.